3 giàu nhất Việt Nam, gọi tên ông Trịnh Văn Quyết. Thị trường chứng khoán Việt Nam khép lại một năm rất nhiều biến động, nhưng cũng có rất nhiều dấu ấn bất ngờ. Và trong top những người giàu có nhất thì bất ngờ có sự trở lại của ông Trịnh Văn Quyết với sự ra mắt của thương hiệu Bamboo Airways và FLC Home. Điểm danh top 3 giàu nhất Việt Nam. Giàu nhất trên thị trường chứng khoán không ai khác vẫn chính là tỷ phú USD Phạm Nhật Vượng. Và cái tên tiếp theo là nữ tướng Nguyễn Phương Thảo. Và người chiếm thứ 3 là một cái tên cũ trở lại, chính là Trịnh Văn Quyết. Tính tới cuối phiên giao dịch ngày 31 tháng 12 năm 2019 thì ông Phạm Nhật Vượng trực tiếp và gián tiếp sở hữu gần 1,87 tỷ cổ phiếu VIC của tập đoàn Vingroup và trị giá tổng cộng là 214,5 ngàn tỷ đồng, tương đương với 9,2 tỷ USD và tăng gần 21% so với năm trước và tương đương là 36,7 ngàn tỷ, tương đương với 1,6 tỷ USD. Còn theo thống kê của Forbes thì tính tới cuối năm 2019 thì ông Vượng sở hữu khối tài sản là 7,6 tỷ USD và tốc độ tăng tài sản của ông Vượng gấp 3 lần so với tốc độ tăng trưởng của chỉ số VN Index trong cả năm 2019. Chỉ số tăng khoảng 7,7% và tỷ phú Phạm Nhật Vượng vẫn tiếp tục ở vị trí số 1 và bỏ cách rất xa người xếp thứ 2 khoảng 7 lần. Năm 2019 thì ông Phạm Nhật Vượng ghi nhận có rất nhiều sự thay đổi, nhất là sự bứt phá trong lĩnh vực sản xuất ô tô VinFast cũng như lĩnh vực công nghệ với rất nhiều dòng điện thoại mới và có sự ra mắt của cả TV. Nữ tỷ phú USD Nguyễn Thị Phương Thảo, CEO của hãng hàng không Vietjet, mã cổ phiếu là VGC và phó chủ tịch HD Bank cũng ghi nhận một năm tài sản tăng khá tốt. Từ cuối năm 2019 thì bà Thảo ghi nhận khối tài sản nếu tính theo cổ phiếu VGC và HDB trên sàn thì đạt là 30,6 ngàn tỷ đồng, tương đương với 1,3 tỷ USD và tăng khoảng 20% so với năm trước. Còn theo thống kê của Forbes thì khối tài sản của bà Thảo lớn hơn rất nhiều. Chốt vào ngày 31 tháng 12 năm 2019 thì ở mức 2,7 tỷ USD nhờ khối tài sản không chỉ ở Vietjet, HD Bank mà còn ở đế chế Sovico Holding, nơi bà là chủ tịch kiêm người đại diện góp vốn cổ phần của Sodico ở HD Bank. Và xếp thứ 3 và vượt qua nhiều cựu tỷ phú USD khác chính là ông Trịnh Văn Quyết. Ông Quyết là chủ tịch tập đoàn FLC với khối tài sản ước tính là 20,5 ngàn tỷ đồng, tương đương với 880 triệu USD. Và kết thúc phiên giao dịch ngày 31 tháng 12 năm 2019 thì nếu tính theo lượng cổ phiếu niêm yết được sở hữu trực tiếp bởi cá nhân thì ông Trịnh Văn Quyết sở hữu quy mô tài sản vốn hóa đạt 6.504 tỷ đồng. Gần 90% số tài sản này đến từ hơn 312 triệu cổ phiếu ROS. Phần còn lại thì chủ yếu đến từ hơn 150 cổ phiếu của FLC. Tuy nhiên, để phản ánh chính xác khối tài sản thực sự mà doanh nhân này đang sở hữu, chúng ta cần phải tính cả số cổ phần của ông Quyết đang nắm giữ tại hai doanh nghiệp lớn hiện nay đang có kế hoạch niêm yết trong năm 2020. Đó là công ty cổ phần hàng không Che Việt, chính là Bamboo Airways, mã cổ phiếu là BAV, và công ty cổ phần đầu tư kinh doanh phát triển bất động sản FLC Home, mã cổ phiếu là FHH. Tỷ lệ sở hữu cổ phần của ông Quyết tại Bamboo Airways hiện nay là 39,08%, còn tại FLC Home là 52,49%, với giá trị vốn hóa trên thị trường OTC đến cuối ngày 31 tháng 12 năm 2019 thì được ước tính đạt ít nhất là 14.000 tỷ đồng. Về việc tính thêm giá trị cổ phần nắm giữ tại Bamboo Airways và FLC Home thì tổng tài sản vốn hóa của ông Trịnh Văn Quyết tính đến ngày 31 tháng 12 năm 2019 ước tính là trên 20,5 nghìn tỷ đồng và đứng thứ 3 trong bảng xếp hạng những người giàu nhất thị trường chứng khoán Việt Nam năm 2019. Năm 2019 là một năm rất bận rộn của ông Trịnh Văn Quyết khi Bamboo Airways chính thức cất cánh. Trong năm đầu tiên này thì Bamboo Airways đã mở 34 đường bay nội địa và quốc tế, thực hiện gần 20.000 chuyến bay, phục vụ gần 3 triệu lượt hành khách với tỷ lệ đúng giờ trung bình là 94%, cao nhất ngành hàng không ở Việt Nam hiện nay. FLC Home mới ra mắt nhưng đã nắm giữ một quỹ dự án lên đến con số là 300. Và mới đây nhất thì FLC Home công bố lợi nhuận sau thuế năm 2019 đạt 216 tỷ đồng. Top 10 có rất nhiều biến động và tổng tài sản vượt 15 tỷ USD. Top 10 giàu nhất trên thị trường chứng khoán Việt Nam năm 2019 thì có rất nhiều biến động.
Ngoài sự xuất hiện trở lại của ông Trịnh Văn Quyết thì còn là sự xuất hiện của 2 tỷ phú USD hồi đầu năm, cũng như những biến động vào cuối năm. Đầu tháng 3 năm 2019 thì Việt Nam chính thức có thêm 2 tỷ phú USD tầm cỡ toàn cầu mới. Đó chính là ông Hồ Hùng Anh, Chủ tịch Hội đồng Quản trị Ngân hàng Techcombank, và ông Nguyễn Đăng Quang, Chủ tịch Tập đoàn Masan. Với sự xuất hiện của ông Hùng Anh và ông Quang thì danh sách tỷ phú USD Việt Nam vào đầu năm 2019 có 6 người, gồm có ông Vượng của Vingroup, bà Thảo Vietjet, ông Trần Bá Dương Thảo của Thaco, lọt vào danh sách Forex từ đầu năm 2018, và ông Trần Đình Long. Tuy nhiên thì ông Trần Đình Long sau đó đã rớt khỏi danh sách, và gần đây chính là ông Nguyễn Đăng Quang của Masan thì cũng không còn là tỷ phú USD sau thương vụ thâu tóm mảng bán lẻ Vincommerce của ông Phạm Nhật Vượng. Và tính tới ngày cuối năm thì theo số cổ phiếu ở trên sàn thì bà Phạm Thu Hương là vợ của ông Phạm Nhật Vượng xếp ở vị trí thứ tư với 17,4 ngàn tỷ đồng, tương đương 750 triệu USD. Ông Trần Đình Long ở vị trí thứ 5 với 16,5 ngàn tỷ đồng, tương đương với 710 triệu USD. Ông Hồ Hùng Anh xếp ở vị trí thứ 5 với 14,9 ngàn tỷ đồng, tương đương 640 triệu USD. Tuy nhiên thì theo xếp hạng của Forex tính tới hết ngày 31 tháng 12 thì ông Hùng Anh có khối tài sản là 1,4 tỷ USD, và ông này thì đang là chủ tịch của Techcombank nhiệm kỳ thứ 3 liên tiếp. Ông Nguyễn Đăng Quang sẽ ở vị trí thứ 7 với 14,5 ngàn tỷ đồng, tương đương 620 triệu USD. Còn bà Phạm Thúy Hằng là phó chủ tịch của Vingroup thì xếp thứ 8 với 11,6 ngàn tỷ đồng. Hai vị trí cuối cùng là ông Bùi Thanh Nhơn, chủ tịch của Novaland với 11,4 ngàn tỷ đồng, và ông Hồ Xuân Năng 8,4 ngàn tỷ đồng. Năm 2019 cũng là năm mà có rất nhiều tỷ phú Việt Nam ghi dấu ấn với những thương vụ và các dự án lớn. Điển hình là các thương vụ đình đám của các đại gia Việt khởi nghiệp từ Đông Âu như là ông Phạm Nhật Vượng, Hồ Hùng Anh, Nguyễn Đăng Quang và Nguyễn Thị Phương Thảo. Ông Phạm Nhật Vượng cuối năm ghi dấu ấn chưa từng có với cú xoay mình và dồn toàn lực vào lĩnh vực công nghiệp là sản xuất ô tô, xe máy động cơ đốt và điện cơ điện. Công nghệ thì gồm có điện thoại và cả tivi. Và trong khi đó thì tỷ phú gốc Đông Âu Nguyễn Đăng Quang cùng với Masan vươn mình sang nhiều lĩnh vực mới. Và trong đó thì có cú ra mắt của ngành chế biến thịt Midlife với giá trị là 10 tỷ USD và đưa cổ phiếu MLL lên sàn, cũng như là thâu tóm mảng bán lẻ của Vinmart của chính tỷ phú Phạm Nhật Vượng. Và nữ tỷ phú số 1 của Đông Nam Á CEO Vietjet Nguyễn Thị Phương Thảo thì tham vọng biến Vietjet trở thành hãng hàng không toàn cầu và đồng thời phát triển ngân hàng HD Bank của cả ba ngân hàng trước đó. Cặp tỷ phú Hồ Hùng Anh và Nguyễn Đăng Quang ngày càng giàu lên một cách nhanh chóng với hai địa chí là Masan và Techcombank, và đặc biệt sự bứt phá của Masan là rất lớn. Còn đối với ông Trịnh Văn Quyết thì năm 2019 cũng là một năm rất bận rộn khi Bamboo Airways chính thức vận hành và trong một thị trường cạnh tranh ngày càng khốc liệt ở Việt Nam, và tham vọng của các tỷ phú Việt Nam thì cũng vô cùng lớn. Trong năm 2020 thì Bamboo Airways của ông Quyết đặt mục tiêu nắm giữ đến 30% thị phần hàng không và mở 85 đường bay nội địa và quốc tế với kỳ vọng vốn hóa 1 tỷ USD sau niêm yết. VinFast của ông Vượng thì muốn vươn ra thị trường của Mỹ, trong khi đó thì Midlife của ông Quang muốn giữ vị trí số 1 ở thị trường thịt 10 tỷ USD.